Dạ Kiều Thơ xin chào quý cô chú anh chị các bạn đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Trước đó là Thơ đã quay rất là nhiều những cái video review xe rồi. Thì xe xăng cũng có, xe điện cũng có. Và đặc biệt là cái series được cả nhà yêu thích nhất đó chính là review cái chiếc xe mô tô của Thơ. Hôm nay cũng là một tập mà tiếp nối cái nội dung này. Đó chính là Thơ cũng xin kể cho cả nhà nghe là Thơ đã mua xe ô tô rồi. Và đây là chiếc xe của Thơ. Thơ đã mua cái xe này được 6 tháng rồi. và Thơ nghĩ là mình cũng đã đủ những cái trải nghiệm á, để ngày hôm nay có thể quay cái tập này cho cả nhà cùng xem. Thì 6 tháng vừa qua Thơ đã chạy được 6.735 km. Đây là chiếc Vespa nha cả nhà, là một chiếc xe điện. Trước khi mà mua xe á, là Thơ cũng đã thuê rất là nhiều những chiếc xe thuộc nhiều cái dòng xe khác nhau để Thơ chạy trải nghiệm. Và sau một cái khoảng thời gian dài để mà suy nghĩ á, thì Thơ đã quyết định chọn mua chiếc xe này vì những cái lý do như sau. Lý do thứ nhất là một cái lý do rất là quan trọng mà cũng coi như là cái cốt lõi luôn. Đó chính là trong tầm giá khoảng 300 triệu đổ lại á, thì Thơ thấy là xung quanh chỉ mua được chiếc xe này là chiếc xe mới thôi. Còn nếu như mà mình mua chiếc xe khác thì mình phải mua xe cũ. Mà Thơ thì lại không có kinh nghiệm đi xem xe cũ, cho nên là Thơ cũng hơi ngại mua xe cũ. Cái lý do thứ hai thì nó cũng là chi phí thôi cả nhà. Thì Thơ mua cái xe này, mục đích của Thơ là để đi làm, đi quay vlog. Cho nên là nếu như mà cái chi phí mà vận hành nó quá cao á, thì có thể là Thơ cầm nó Thơ đi quay cái vlog thì có thể là cái vlog của Thơ nó sẽ bị lỗ luôn. Tại vì khi mà mua cái xe về mình cần phải có bảo trì bảo dưỡng rồi đổ xăng nữa. Thực sự là giá xăng cỡ đài nó cũng hơi cao đó. Cho nên suy nghĩ đắn đo thì khi mà cái khoảng thời gian Thơ mua cái xe này là tháng 10 năm 2025. Lúc đó là vẫn còn đang có chương trình miễn phí sạc á. Cho nên là Thơ thấy là mình không có mất cái tiền để mà mình đổ xăng á, thì nó lại hợp lý cho cái công việc của Thơ. Khoan, khi mà Thơ nói tới cái khúc mà đi chiếc xe này để tiết kiệm xăng á, thì Thơ nghĩ chắc sẽ nhiều người nghĩ ngay tới cái vấn đề là mình chạy vài năm nữa là mình thay nguyên cục pin, mình tốn một cục tiền nó còn quá cha nữa. Thì thật ra cái này á, Thơ cũng đã có suy nghĩ tới rồi. Vì đây là chiếc Vespa cả nhà, cho nên là cái cục pin của nó cũng nhỏ giá của cục pin ở thời điểm hiện tại là 67 triệu và cục pin được bảo hành 8 năm hoặc là 160.000 km. Nếu như mà cái sự tranh cãi này á, đối với những cái chiếc xe dòng tầm V7, V8 trở lên á, thì cục pin của nó cao thiệt, tầm 200 triệu, 250 triệu á, thì lúc đó mình có thể tranh cãi được. Nhưng mà đối với xe này thì Thơ tính nha, cục pin 67 triệu nhưng mà đối với chiếc xe xăng đi thì khi mà mình chạy chiếc xe xăng á, mình sẽ tốn rất là nhiều những cái chi phí bảo trì bảo dưỡng. Ví dụ như là thay bugi nè, thay nước làm mát nè, rồi thay nhớt, trời ơi, dây cu ro đồ cái kiểu rất là nhiều cả nhà. Và trong một cái khoảng thời gian hơn 8 năm để mà mình bảo dưỡng một chiếc xe xăng á, thì Thơ đảm bảo luôn cái giá của nó phải từ 67 triệu trở lên. Có nghĩa là cái tiền mà để bảo dưỡng một chiếc xe xăng thôi nó xem với lại cái tiền cục pin của chiếc Vespa của Thơ rồi cả nhà. Đó là xem với nhau nha. Đó là bỏ qua cái vấn đề cục pin thì chắc chắn là chiếc xe xăng phải đổ xăng. Chiếc xe xăng phải đổ xăng và cái giá xăng ở thời điểm hiện tại thì cũng khá là cao. Còn đối với chiếc xe này á, chiếc xe điện này á, thì Thơ được miễn phí sạc tới khoảng 3 năm lần. Và những cái năm tiếp theo á, thì cái tiền mà sạc điện của mình á, nó cũng rất là rẻ. Ví dụ như xe của Thơ nha, chạy được khoảng hơn 200 km thì sạc điện từ 1% cho tới 100% tốn khoảng 70.000. Còn nếu như mà 200 km mà tính qua xe xăng đi thì Thơ tính trung bình tầm 6 lít trên 100 cây thì 200 km sẽ tốn khoảng 12 lít. Đối với cái giá xăng ở thời điểm hiện tại thì cả nhà có thể tự tính ra được là mình sẽ tốn bao nhiêu tiền xăng nha. Cho nên là sau khi mình suy nghĩ rồi thì Thơ nghĩ là cuối cùng thì chiếc xe này nó vẫn thích hợp đối với công việc của Thơ hơn. Và lý do thứ ba là suy đi xét lại thì cái mục đích của Thơ khi mà mua xe thì chủ yếu là để chạy từ Sài Gòn đi về quê của Thơ là Bến Tre, hoặc là Thơ sẽ đi các cái tỉnh loanh quanh Sài Gòn hoặc là các cái tỉnh miền Tây á, thì cái quãng đường của nó cũng không quá xa, nó xoay quanh tầm trên dưới 100 km thôi. Và chiếc xe này chạy được tới 200 km trên một lần sạc thì Thơ thấy là vẫn phù hợp. Với lại là cái công việc của Thơ á, thì là công việc tự do, cho nên là Thơ có thời gian để ngồi chờ sạc. Tại vì Thơ nghĩ là Thơ biết là có nhiều người cũng dị ứng cái vấn đề là ngồi chờ sạc nó lâu. Và Thơ nghĩ cái đó cũng hợp lý thôi, đối với ai mà công việc của họ
quá bận rộn, không có thời gian để chờ sạc thì đúng là chiếc xe này nó không có phù hợp. Nhưng mà Thơ thì có thời gian để chờ sạc, cho nên là Thơ thấy nó cũng hợp lý, ok. Đó là những cái lý do mà sau khi suy xét Thơ cảm thấy nó phù hợp cho nên là Thơ mới mua cái xe này thôi cả nhà. Chứ cũng không phải là tại vì Thơ thích cái xe này quá cho nên Thơ mới mua cái xe này đâu. Chắc chắn là sẽ có những cái điểm Thơ cảm thấy thích và sẽ có những cái điểm Thơ cảm thấy không thích. Cụ thể là Thơ cảm thấy thích cái gì và Thơ không thích cái gì thì để từ từ tới cuối clip thì Thơ sẽ phân tích tiếp cho cả nhà mình cùng nghe nha. Thôi bây giờ Thơ sẽ tập trung để review về chiếc xe của Thơ đi. Tại vì khi mà Thơ mua nó về rồi Thơ cũng có độ một số thứ. Ví dụ như cả nhà có thể thấy đây là cái ghế nè. Cái ghế nó có biểu tượng logo của Thơ và Thơ có ghi cái tên của Thơ ở trên ghế nữa. Nó ban đầu thì cái xe này là ghế nỉ nha cả nhà. Và sau khi mua về Thơ sẽ đổ nó lại là ghế da. Thì cái bộ ghế mà có theo tên như thế này chắc 6 triệu, tôi nhớ hình như 6 triệu. Tại vì cũng 5 tháng trước rồi. 6 triệu nha cả nhà. Tiếp theo là cái gương chỉnh điện. Đó, Thơ có thể chỉnh ra, chỉnh vô. Cái này cũng phải độ thêm chứ chiếc VF3 mà zin thì nó không có chỉnh điện như thế này nha cô chú anh chị. Thơ nhớ là lúc Thơ độ cái gương chỉnh điện này thì giá nó khoảng 4,5 triệu. Tiếp theo là cái màn hình này mình cũng độ thêm. Mình có thể trượt qua trượt lại. Bên đây là cái màn hình zin, còn bên đây là cái màn hình mình độ. Thì màn này 14 inch và ở dưới có một cái box Android Dead, Samsung Android Dead nha cả nhà. Thì nguyên bộ này tổng cộng giá nó khoảng 3 triệu mấy á. Tiếp nữa là cái dàn loa ở trên VF3 thì nó không có được hay cho nên là Thơ không thích lắm. Thơ độ lại cái loa khác khoảng 2 triệu. Khoan để Thơ chạy cái rồi tính tiếp. Bây giờ là Thơ đang trên đường đi xuống Nha Khoa An Phước ở Long An. Thơ từ Sài Gòn đi xuống Long An cho nên là nãy giờ mình cứ phải chạy xe vì vừa chạy vừa nói. Cũng may mắn là có 2 tài xế, ai cũng biết lái cho nên là đổi qua đổi lại được cô chú anh chị. Hồi nãy mình nói tới đâu rồi ta? Có một cái này nó mắc cười lắm cả nhà. Là khi mà mới mua cái xe này về á, Thơ thấy chạy cái xe xong mà nó sốc quá trời sốc mà nó đau lưng khủng khiếp luôn. Thì Thơ cũng có quay một cái tập mà trải nghiệm VF3 thì chiếc đó là Thơ thuê. Cho nên là Thơ cũng thấy sao mà nó sốc quá mà đau lưng quá. Ban đầu Thơ nghĩ là do cái ghế nha. Có thể là do cái ghế nỉ á, mình ngồi nó có thể là bị đau lưng. Cho nên là khi mà mua xe về á, Thơ thay liền cái ghế da. Thơ nghĩ là ngồi ghế da nó không đau đâu, ai về đâu vẫn còn đau. Khi mà thay ghế da rồi vẫn còn đau, cái Thơ mới nghĩ ủa lại vậy là do cái gì ta? Có khi nào là do cái phuộc của cái xe không? Cái Thơ độ luôn cái phuộc khác luôn cả nhà. Và sau khi mà độ cái phuộc rồi á, cái xe nó vẫn còn sốc và Thơ vẫn cảm giác là nó vẫn đau lưng ta. Xong rồi cái Thơ nghĩ có khi nào do cái lò xo. Vậy là Thơ đổ thêm cái lò xo ở phía sau là phụ cái lò xo là đổ luôn. Thì chạy xe nó vẫn còn sốc cả nhà. Cuối cùng hỏi tới hỏi lui và có một cái ông bạn Thơ ông chỉ là có thể là do cái áp suất lớp của xe, là mình cân cái áp suất lớp á, nó không có đúng cho nên là cái bánh xe nó cứng quá, hoặc là có bánh thì cứng, cái bánh thì mềm hơn á, nó không có cân á, cho nên là cái xe nó bị sốc. Cuối cùng là Thơ chạy ra Thơ canh thật là kỹ cái áp suất lớp luôn, là cái xe nó mượt khủng khiếp luôn cô chú anh chị. Mượt mà vượt qua cống á, nó cũng mịn luôn. Nói chung là quá là ok. Và cuối cùng là Thơ đã độ một đống thứ luôn, nào là ghế, nào là phuộc, nào là lò xo. Và cuối cùng là có thể là cái cốt lõi á, là phần lớn là do áp suất lớp. Và sau đó nữa là Thơ có một người bạn cũng mới mua xe về VF3 luôn, thì Thơ mới chạy thử cái chiếc xe zin á, của ổng á. Thì khi mà ổng cân áp suất lớp á, thật là chuẩn rồi nha, thì chiếc xe zin chạy vẫn êm nha cô chú anh chị. Có nghĩa là cũng không hẳn là mình phải cần độ quá nhiều để cái xe nó êm đâu, mà mình chỉ cần tập trung vô cân áp suất lớp thôi. Đó là một cái kinh nghiệm mà Thơ đã trả giá bằng rất nhiều rất nhiều bài học luôn đó mới đúc kết ra được. Thì Thơ cảm thấy là đối với xe này áp suất lớp á, nó tầm khoảng 2.0 thì nó sẽ ok nhất, mà mình phải cân cho nó đều nha. Nếu mà ai chạy VF3 thì có thể để ý về cái chi tiết này thử xem có cảm thấy giống Thơ hay không ha. Và có một điều này nữa là có nhiều người nghĩ là chiếc xe này chỉ chạy được trên phố thôi, không có chạy đi đường xa được đâu. Thì sau khi nửa năm, 6 tháng rồi, Thơ đã chạy về quê và đi tỉnh rất là nhiều.
Thì Thơ cảm thấy là cái xe này nó hoàn toàn chạy đường xa và vô cao tốc bình thường nha cả nhà. Nó tăng tốc rất là nhanh, xe nó cũng rất là mạnh, chỉ có điều là Thơ hạn chế không có chạy quá nhanh thôi. Ví dụ như lên cao tốc Thơ chạy tầm 90 trở lại từ 60 tới 90 70 mấy 80 mấy là được rồi, chứ không có chạy quá nhanh là nó sẽ an toàn. Và Thơ đi tỉnh thường xuyên luôn cô chú anh chị. Thơ về quê rồi lên xuống đi Tiền Giang đồ liên tục, thì cứ mỗi lần như vậy là đều phải vô cao tốc. Như hiện tại nè, Thơ đang đi xuống nha khoa An Phước, thì ở đó là Long An. Bây giờ là Thơ đi chỉnh nha và Thơ cũng đang chạy cao tốc đây. Ở một năm trước là Thơ có quay một cái tập là bắt đầu cái cuộc hành trình đi Niềng Răng rồi, cách đây là 10 tháng rồi. Và bây giờ là Thơ quay trở lại và Thơ cũng sẽ tiếp tục cập nhật cho cả nhà xem là trong cái quá trình mà 10 tháng vừa rồi Thơ niềng răng á, mà niềng răng trong suốt, Thơ đang đeo niềng nha, thì cái răng của Thơ nó sẽ có những cái thay đổi gì chưa. Giờ Thơ sẵn Thơ chạy xuống nha khoa An Phước nè, rồi Thơ quay tiếp cho cả nhà cùng xem nha. Niềng răng trong suốt thì nhìn ở bên ngoài nó sẽ không có bị lộ ha cả nhà. Như đây là Thơ đang đeo niềng đó, đang có niềng đó. Và 10 tháng vừa qua thì cứ mỗi một tháng thì Thơ sẽ tới nha khoa một lần để chỉnh nha và nhận thêm 2 cái khay mới. 2 cái khay Thơ sẽ mang về nhà đeo một cái, còn một cái thì 2 tuần sau Thơ sẽ thay. Thì cứ mỗi là 2 tuần mình sẽ thay một lần ấy. Lát nữa Thơ sẽ gặp bác sĩ và thay khay cho cô chú anh chị các bạn cùng xem nha. Thơ đeo tổng cộng là 21 cái khay rồi đó cô chú anh chị. Và chuẩn bị sắp sửa là mình sẽ nhận cái khay số 22 và số 23. Đeo khay thì rất là dễ cả nhà, đưa vô cái là gài vô là khớp Dạ. Ok. Dạ. Sau khi mà đeo khay thì mình sẽ cắn cái này nè để cho cái khay của mình nó sát vô. Hồi trước á, là trước khi niềng răng á, thì cái đợt đó là Thơ có nhổ 4 cái răng khôn ở trong cùng á cả nhà. Thì 4 cái trong cùng đó mất đi thì nó sẽ tạo ra một cái khoảng trống. Và hiện tại thì cái quá trình sẽ dịch chuyển những cái răng mà gần cái răng hàm nhai á, dịch chuyển dần vô những khoảng trống đó, nó sẽ tạo ra một cái kẽ hở để mình có thể dời những cái răng chìa, những cái răng mà xiên xéo này ở phía trước nè, dời ra cho nó ngay. Và nãy bác sĩ nói là khoảng trong năm nay thì sẽ hoàn thành. Tính ra là Thơ bắt đầu từ hồi tháng 6 của năm vừa rồi. Nếu như mà trong năm nay hoàn thành thì răng của Thơ sẽ tiến độ nó chỉ tầm 1 năm rưỡi thôi. Vậy là quá mừng luôn cả nhà. 1 năm rưỡi mà hoàn thành thì niềng răng trong suốt thì đúng là cái sự hiệu quả của nó là trông thấy luôn á. Hồi nãy Thơ mới nghe ngóng được là bên nha khoa An Phước đang có rất là nhiều cái chương trình khuyến mãi cho mùa hè á cả nhà. Cho nên là nếu như mà cô chú anh chị các bạn có quan tâm á, thì có thể theo dõi fanpage của nha khoa An Phước ở trên Facebook á, để cập nhật những cái chương trình khuyến mãi. Và bây giờ Thơ sẽ tiếp tục quay trở lên Sài Gòn
Bây giờ là chiều rồi và ngày hôm nay thì thôi cũng còn một việc nữa cũng rất là quan trọng, đó là đi dự tiệc. Mà tiệc này ở trên Sài Gòn cả nhà ơi, cũng may là có xe hơi để mà di chuyển liên tục như vậy á, nó đỡ mệt. Chứ gặp đi chiếc mô tô là quải lắm. Đi thôi. Khoái đi xe điện ngay cái chỗ là mình được bật máy lạnh khi mà xe đậu á cả nhà. Là ví dụ như thôi có đi đâu hay có việc bận gì đó thì thôi chỉ cần đậu xe xong rồi thôi mở chế độ cắm trại và bật máy lạnh cho nó mát luôn. Xe mình để ngoài nắng như thế này nè thì khi mình bật máy lạnh nó cũng mát xe, và khi mà mình đi ra ngoài xong mình nóng nực mình vô á, nó cũng mát cho mình liền. Hoặc là mình đậu ở tại chỗ mình có làm việc gì á, mình không có xuống xe thì mình vẫn có thể là ở trên xe bật máy lạnh mà nó không có bị hôi. Thật ra thì xe xăng vẫn đậu tại chỗ mở máy lạnh được thôi, nhưng mà bị cái là để máy lạnh lâu mà đậu xe thì thứ nhất là nó hao xăng, thứ hai là nó sẽ bị hôi, cái mùi rất khó chịu. Và nếu mà mình đậu lại mà mình ngủ nguyên đêm có thể là nguy hiểm tới tính mạng luôn, cho nên cái điều đó là nó không có tiện. Còn đối với xe điện thì khi mà ví dụ như mỗi một lần Thơ đi câu đi cả nhà thì Thơ sẽ đi từ 8 giờ sáng cho tới 5 giờ chiều, là Thơ đậu xe ở ngoài nắng và Thơ mở máy lạnh xuyên suốt luôn từ 8 giờ sáng tới 5 giờ chiều. Và theo như Thơ để ý thì cứ mỗi 1 tiếng sẽ tụt tầm 2% pin thôi. Trời ơi, cao tốc mà cũng kẹt xe nữa cả nhà. Không biết tình hình này Thơ có đi lên trển kịp để dự tiệc không? Và Thơ cũng vừa mới tới Sài Gòn kịp lúc để rước cô với Thơ đi ăn tiệc chung luôn. Và tối nay là Thơ đi tiệc sinh nhật đứa cháu cô chú anh chị, nhưng mà tổ chức ở trong làng nướng. Chỗ này Thơ chưa đi bao giờ, đây cũng là lần đầu á, cho nên Thơ rủ cô chú anh chị và các bạn cùng đi với Thơ luôn nha. Cũng đẹp quá ha. Vậy là mình lên phòng riêng. Oh wow, lạnh dữ. Wow, lần đầu mới vô cái mô hình quán ăn vậy nè. Năm ngoái là mình ngồi biết này là Thơ thấy quán tên là làng nướng, Thơ tưởng đâu là mình sẽ vô nguyên một cái khu mà có nướng bốc khói lên giống như kiểu mấy nhà hàng nướng á, chứ ngờ đâu có phòng như này. Của mình là phòng 14. Thật là thú vị. về là còn đang sửa soạn rồi. Quá đẹp. Sửa soạn là chill. Mát lên. Tưởng đâu nãy giờ Thơ đang hình dung là làng nướng là chắc ở dưới nguyên cái khu rộng á, rồi không có máy lạnh, rồi mình sẽ nướng rồi rất là nóng. Chứ khu này là mát, có phòng riêng.
món ăn nhìn hấp dẫn thiệt luôn á. Mới lên món đầu tiên thôi cô chú anh chị. Cái này gỏi với lại chắc khai vị á. Hấp dẫn dữ. Mẹ đây nó có thực đơn này. Và cái đó món gì? Đây là cái menu ngày hôm nay nè, có 5 món. Thì vừa nãy lên món khai vị 4 món đó. Toàn là món ngon không, mấy món này mấy món tủ. Đây là súp còi sò điệp. Rồi cái này là mukbang tiệc sinh nhật. Cái này là cái còi sò điệp. Mà cái này cái còi sò hơi bị ngon luôn. Sực. Cơm chiên. Đúng cái này. Này mà trứng mà nhìn qua tưởng cái bánh cam á. Chan bánh cam. Một lớp trứng, một lớp thịt, một lớp bột, một lớp màng. Ở giữa có thịt. Ngon lạ ghê rồi. Ngót rồi. Nó đỡ ngoài với làm gì mà dưới bếp. Kêu đó. Tôm nó bự, tôm này chắc loại 1. Gặp tôm mọi mặt trận luôn, từ về quê lên tới đây, tôm liên tục. Đây cho bạn cô trả nữa. Kìa Phan đi, mà thằng nghĩ chọc vô. Ôi nè, mày lấy cắt ra rồi mà cái gì á. Không, chả không đi mốt cưới về rồi mới bóc. Phải có cái gì chắc chắn chứ. Thank you. Để tay danh bóc rồi bóc. Không có con nè. Sao mình quay lại một lần đồ ăn. Đưa thêm 2 dĩa cơm nha. Đừng ai nói gì nha, không ai thấy gì nha. Không ai thấy gì nha. Rồi xong. Ăn no xong rồi nó lên trí nặng quá, giờ rách luôn rồi. Rớt ra. Mắc cỡ quá. Mắc cỡ quá. Cỡ quá. Không dám dở chân lên luôn. Đôi dài mới mua có 4 năm mà hư nhanh sợ gì chứ. Thế là hết một ngày lăn lộn ngoài đường. Như hồi sáng Thơ có nói là tới cuối video thì Thơ có chia sẻ một số những cái điểm mà Thơ thích và những cái điểm mà Thơ không thích ở chiếc xe VF3 này. Thì bây giờ có một chút thời gian để mình ngồi lại. Thơ sẽ nói về cái điểm mà Thơ không thích trước nha cô chú anh chị. Đầu tiên là cái xe này á, nó không có gì thú vị. Nó rất là chán luôn, nó không có cái gì luôn cả nhà. Khi mà mua một chiếc xe zin về, thậm chí cái màn hình đó mình cũng không có mở YouTube để mà mình nghe nhạc hay là mình xem video gì được. Còn cái loa của nó cũng rất là dở. Không biết là có phải là mình nói dở gì, nhầm khi nhiều người lại thấy hay. Nhưng mà đối với Thơ thì Thơ cảm nhận được cái luồng âm thanh nó xuyên qua màn nhĩ, nó không hợp với Thơ chút nào. Cho nên là về mình lại phải làm thêm rất là nhiều thứ. Nào là màn hình, nào là loa, nào là gương. Nói chung là nó không có tối ưu cái gì hết cả nhà. Tất nhiên là tại vì cái giá của nó quá là thấp đi, cho nên là mình không có cầu toàn những cái mà cao cao được. Thì kiểu cũng đành phải chịu thôi. Tại vì cái thời điểm mà Thơ mua xe là năm ngoái á, cho nên là nó không có những cái bản nâng cấp. Thì sau này mấy tháng gần đây thì Thơ nghe nói là xe này nó có nhiều cái bản nâng cấp, nó có nhiều cái tính năng hơn. Thì cái đó Thơ cũng chưa có tìm hiểu kỹ nữa. Nhưng mà
Đối với Thơ thì Thơ về Thơ phải làm lại nhiều thứ lắm. Tiếp theo một cái mà Thơ không thích là khi mà mới mua chiếc xe này về á, là ở hai bên cái cửa kính mà ngay cái chỗ lỗ tai của mình ngồi nè cả nhà, nó có một cái tiếng gì đó khi mà mình chạy, cái tiếng lộc cọc hoặc là cái tiếng gió. Nói chung là Thơ thấy cái phần cửa kính của cái xe này nó không có tối ưu, cho nên là Thơ phải mua thêm một cái ron cao su này để mà Thơ đệm thêm vô cả nhà, thì lúc đó thì nó mới êm, như hiện tại thì nó mới êm. Nếu như mà cô chú anh chị các bạn có đang chạy Vespa mà có bị cái tình trạng này á, thì có thể mua thử cái ron cao su này, mình đặt hàng á, đem về mình gắn thử xem coi nó hết không nha. Thơ thấy là Thơ làm là nó cũng hết á. Tiếp nữa là cái phần máy lạnh của xe, là cái xe nó không có nhớ cái máy lạnh khi mà lần trước đó mình đi, cho nên là mỗi lần mà mình mở xe lên á, là mình phải mở máy lạnh, chứ máy lạnh nó không có tự mở. Cho nên khi mà Thơ khó chịu về cái vấn đề này á, thì Thơ đổ cái gương này thì nó lại tích hợp vô cái phần máy lạnh này cho Thơ luôn. Cũng đỡ ở chỗ là bây giờ á, thì Thơ mở xe lên là máy lạnh nó cũng sẽ tự mở luôn. Thì túm lại là mình cũng phải độ lại thì nó mới được như ý mình muốn. Cái màn hình zin của nó ban đầu thì mình cũng có thể lên trình duyệt web, nhưng mà bị cái là mình chỉ lên được khi mà xe đứng lại thôi. Còn khi mà xe chạy á, là mình hoàn toàn không có mở được YouTube luôn để nghe hay là xem cái gì hết. Và cái mạng của nó cũng rất là sida luôn cả nhà, cứ yếu mà chập chờn á, cũng khó chịu lắm. Mua cái dòng xe này thì nó nhỏ cả nhà, cho nên là ai mà có nhu cầu chở người thì cân nhắc. Nếu mà chỉ đi có 2 người thôi thì cũng phù hợp. Nếu như mà chở đồ thì không chở được người, mà nếu mà chở người là không chở được đồ. Tại vì cơ bản là cái phía sau này nó cũng giống như là một cái không gian của một cái cốp vậy đó. Mình xe của mình đâu có cốp sau đâu, cho nên là cái không gian này là để ghế ngồi. Nếu mà người ngồi là không chở được đồ, mà nếu mà chở vali hành lý thì không chở được người. Vậy đó. Đó nói tới khúc này cái là Thơ mới sực nhớ cái này cũng hay lắm mà sáng giờ Thơ quên nói về cái vấn đề cái cốp đó. Đó cũng là cái lý do mà Thơ lại phải khắc phục nó bằng cách là độ thêm một cái cốp nằm ở trên đó cả nhà, nằm ở trên đó, để Thơ mở cho cả nhà coi cái cốp của Thơ ở trên nha. Mở dưới đây rồi Thơ ra ngoài Thơ quay cho cô chú anh chị coi. Đây, cái cốp nằm trên đây nè cả nhà. Ta-da. Cái cốp này là 95 lít nha cô chú anh chị. Tại vì cái không gian cơ bản của cái xe điện á, phía trên này nó cũng thoáng lắm, trống lắm. Khi mà mình mở ra mình nhìn đấy, nó cũng có cái gì vậy. Cho nên là mình nhồi mình nhét được cái cốp này. Người ta thiết kế cũng rất là hay. Đợt đó hình như 3,5 triệu gì phải không? 3,5 triệu hay 4 triệu ta? 3,9 triệu à. Gần 4 triệu. Nhưng mà sau khi mà Thơ làm xong rồi á, thì Thơ mới phát hiện là có nhiều cái dòng cốp nó ngon hơn, bổ hơn, rẻ hơn, xịn hơn, nhưng mà lại rẻ tiền hơn. Nhưng mà lỡ rồi Thơ làm xong rồi, đựng được là được. Đó, đây lại. Ok. Độ cái cốp ở ngoài trước như vậy á, Thơ thấy tiện. Cái vấn đề là khi mà mình chở một cái gì đó mà nó có mùi á cả nhà, giống như là mình đi dọc đường mình muốn mua sầu riêng nè, mình muốn mua mít nè, hoặc là mình mua hủ tiếu, hoặc muốn mắm, muốn độn mắm tôm gì đó nó có mùi, thì mình để trên cái cốp đằng trước nó sẽ không có bị hôi cái xe của mình. Lần đầu Thơ đi xe thì Thơ có mua một trái sầu riêng mà lúc đó là chưa có cốp ở ngoài nha. Bao bọc hen mấy chục lớp luôn, bọc giấy nè, rồi bọc ni lông, rồi bọc giấy, bọc ni lông hen, khủng khiếp nhiều luôn, mà cuối cùng nó vẫn nghe cái mùi xe. Và những cái đó thì nó ám mùi lên xe rất là lâu, và mình rất là mất thời gian, cộng với lại là cực lắm để mà khử được cái mùi đó. Cho nên là khi mà làm cái cốp ở trên nó rồi thì Thơ thấy là đó là một trong những cái mà Thơ cảm giác như nó xứng đáng nhất khi mà mình làm á, đáng đồng tiền bắt gạo á cả nhà. Chở được thêm rất là nhiều đồ, và đặc biệt là đồ mùi. Ok, và bây giờ thì sẽ tới những cái mà Thơ cảm thấy thích khi mà chạy xe này nha. Nói chung là sau khi mà độ lên một số những cái cần thiết rồi á, thì Thơ thấy là xe này chạy được, chinh chiến được chinh chiến được và phù hợp.
cũng mừng vì vấn đề đó. Cái nữa mà Thơ siêu thích ở tiếp theo á, là hồi sáng Thơ cũng có nói qua rồi, đó chính là máy lạnh. Khi mà mình xuống xe rồi mình vẫn được mở máy lạnh, hoặc là khi mà Thơ cứ ngồi ở đây Thơ không có chạy xe thì Thơ ngồi ở trong xe Thơ cũng vẫn mở máy lạnh được rất là bình thường. Thì cái này là rất là phù hợp với nhu cầu của Thơ luôn, tại vì Thơ đi ra đi vô tới lui hoặc là đi tỉnh rồi này kia nhiều á, Thơ hay mở máy lạnh lắm. Và khi mà mình đậu xe giữa trời nắng á, mình có thể mở máy lạnh được á, thì lúc đó là cái nắng á, nó không có hắt vô, nó đốt, nó kiểu như là nó nung hết mấy cái nội thất ở trong xe cả nhà. Nếu mà cô chú anh chị có thể hình dung á, là khi mà chiếc xe mình đậu ngoài trời nó rất là nắng, mà lúc đó là nguyên cái xe mà nó hầm hết á, thì giống như cảm giác nó nướng hết mấy cái đồ nhựa ở trong đây nè. Mình mở cửa xe vô một cái mình cảm giác như cái mùi của nhựa nó xộc vô và mình hô hấp cái không khí đó, nhằm khi cũng hại cho sức khỏe của mình nữa. Nhưng mà khi mà chiếc xe của mình nó mát á, thì mình vô mình ngồi thì cái không khí nó ok hơn, nó không có nghe những cái mùi nhựa đó. Khi mà máy lạnh mình mở được thoải mái như vậy thì Thơ cảm thấy là xe này nó rất là phù hợp để mình đi cắm trại luôn. Nếu như mà cả nhà có thích nội dung cắm trại á, thì bình luận ở phía dưới gợi ý cho Thơ nha. Nếu mà được thì một ngày nào đó Thơ cũng sẽ sắp xếp đi cắm trại trên chiếc Vespa thử một ngày coi sao, đi trải nghiệm luôn. Thơ chưa từng làm bao giờ. Có một cái điểm nhỏ nhỏ này nữa mà Thơ cảm thấy rất là thích. Thơ không biết là người khác có thích không, nhưng mà đối với Thơ thì Thơ ưng cái này. Đó chính là cái cần này cả nhà ơi. Đây là cái cần số. Nó rất là nhỏ nhắn luôn. Nó nằm ở ngay cái tay của mình lái luôn như thế này nè. Thì số nó nằm ở trên đây hết, RND nó nằm ở đây hết. Và hay cái nữa là khi mà mình đổ xe á, mình chỉ cần bấm ngay đây nữa thôi là nó sẽ bê luôn, nó sẽ vào chế độ đổ xe luôn. Chứ cái xe rẻ tiền mà bình thường á, thì mình phải dùng cái phanh tay cơ á, rồi cái mình phải kéo một cái, nó cũng hơi lu bu bất tiện. Nhưng mà cái này được cái là tích hợp vô đây hết luôn, cho nên Thơ ưng cái này nha. Cái nào dởm chứ cái này Thơ thấy ngon á. Được ở một cái điểm nữa là cái xe này là cái xe gầm cao á cô chú anh chị, cho nên khi mà mình chạy mình lưu thông ở những cái con đường hơi xấu một chút thì mình cũng hơi tự tin hơn một chút. Chứ nhiều lần Thơ chạy sedan Thơ chạy Thơ rất là nhát luôn, chạy nó kiểu áp lực dữ lắm. Còn khi mà mình chạy gầm cao thì nó sẽ đỡ hơn, chạy thoải mái hơn. Cái này cũng nên nói nha, đó là cái xe này tuy là cái giá nó rẻ nhưng mà cái ga của nó mạnh. Đối với xe điện thì khi mà Thơ lên dù là Vep 5 hay là Vep 3 gì đó mà mình đạp thì mình cảm giác nó cũng dính ghế luôn á cô chú anh chị. Ga nhạy, mạnh, chạy ok, nó không có cái độ delay, nó không có độ chậm, không có độ trễ. Và mình chạy mình cảm giác như là mình rất có thể là nó hòa quyện như được cái xe á cả nhà. Nó không có cái độ trễ cho nên là chạy nó cũng sướng. Tóm lại là sau khi chạy cái xe này nửa năm rồi thì Thơ cảm thấy là 300 triệu như vậy là được rồi, cũng hợp lý rồi, cũng vừa đủ với cái nhu cầu của mình. Còn mà mình muốn có nhu cầu cao hơn thì chắc chắn là mình sẽ tốn một cái số tiền lớn hơn để mua cái xe giá trị hơn. Thì cái đó là để tương lai đi. Bây giờ thì Thơ chủ yếu là muốn phục vụ công việc á, thì khi mà mình đi làm hay là đi trên cái xe này thì mình cũng có một cái chút xíu cảm giác đó là có cái động lực hơn nữa, để mà mình có thể đổi xe, mình có thể nâng lên những cái dòng xe giá trị hơn khi mà mình có nhiều cái tiềm năng kinh tế hơn. Còn bây giờ thì Thơ nghĩ là như thế này là bình an. Bình an rồi. Và một cái điều này nữa Thơ thấy nó cũng hay, đó là cái xe này nó nhỏ gọn á, cho nên là nó rất là phù hợp để đi trên phố luôn. Ban đầu thì Thơ không có nghĩ như vậy đâu, Thơ nghĩ là mua xe này về để khi nào mà cần đi xa á, thì mình đi xe này. Còn mà đi gần, đi trong nội thành phố nè thì Thơ sẽ đi xe máy hoặc là Thơ sẽ đi Grab. Nhưng mà không ngờ là khi mà chạy rồi cái bắt đầu giờ làm gì cũng đi xe này hết trơn á, đi gần đi xa, đi mua đồ hoặc là đi Bách Hóa Xanh, đi tạp hóa gì á, cũng ra lấy cái xe này đi. Nó nhỏ gọn, nó tiện cô chú anh chị. Bây giờ là Thơ đang ở trong hẻm nè, nó ra vô hẻm rất là gọn luôn. Và khi mà mình dừng đậu xe á, thì mình vô bãi đậu nó cũng gọn nữa. Quẹo cua hay là cái gì đó nó cũng gọn luôn cả nhà. Được cái là nó nhỏ thì nó cũng có cái lợi của cái nhỏ. Thơ quay cái video này thì cũng có thêm một cái mục đích nữa, đó là giới thiệu với cả nhà chiếc xe này cũng xem như là cái người bạn đồng hành cho kênh Kiều Thơ Vlog của Thơ ở những cái chặng đường sắp tới. Thì sau một khoảng thời gian chạy xe rồi thì Thơ cảm thấy là mình đã tự tin hơn, và Thơ nghĩ là mình nên thử thách cái gì đó nó xa hơn nữa đi. Ví dụ như là đi Phan Thiết nè, hoặc là đi leo đèo ở trên Đà Lạt chẳng hạn. Thì không biết là chiếc xe này có lên Đà Lạt được hay không.
Thì mời cả nhà có thể đón xem những cái tập tiếp theo nữa, để coi Thơ có thử thách chạy xe này lên đèo được hay không nha cả nhà. Và bây giờ thì trời cũng đã tối rồi, Thơ xin phép được dừng video lại tại đây. Và cảm ơn cô chú anh chị các bạn rất là nhiều vì đã xem hết clip này nha. Thơ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.